Xin chào tất cả các bạn, và ngày hôm nay em muốn chia sẻ đến các bạn visa của Hàn Quốc. Ngày hôm nay chia sẻ đến các bạn hai loại visa. Thứ nhất đó là visa du lịch, thứ hai là visa lao động thời vụ. Và hôm nay rất là vui chia sẻ thêm đến các bạn là bố mẹ em đã ra visa và sẽ sang Hàn Quốc vào đầu tháng 8 tới. Lý do để xin visa được cho bố mẹ em đó là hai vợ chồng em sẽ tổ chức một cái lễ kết hôn vào tháng 8. Lý do vợ chồng em tổ chức kết hôn cho nên là được mời bố mẹ sang để dự lễ kết hôn của hai vợ chồng. Vì vậy có lý do rất là chính đáng cho nên là visa ra rất là nhanh và cái thủ tục làm cũng rất là đơn giản. Khi mà làm visa thăm thân, visa mà ở bên Hàn Quốc có người mời sang thì không cần phải mất quá là nhiều phí xin visa hay làm hồ sơ. Chỉ cần ở bên Hàn Quốc họ chuẩn bị hồ sơ và họ gửi về cho người nhà Việt Nam. Ở Việt Nam thì dịch thuật công chứng và đem nộp cái hồ sơ đó lên Đại sứ quán của Hàn Quốc tại Việt Nam. Sau thời gian họ kiểm duyệt hồ sơ, họ xét duyệt hồ sơ thì khoảng từ 30 cho tới 45 ngày chúng ta sẽ nhận được visa. Và cái phí của nó thì cũng không quá là cao, cho nên là mọi người ai mà muốn làm visa thăm thân thì có thể tham khảo nhé. Cái ngày mà bố mẹ em nhận được visa, vợ chồng em rất là vui cả nhà. Nghĩ đến cái việc mà được gặp bố mẹ này, rồi bố mẹ sang bên Hàn được đi chơi, được thăm thú Hàn Quốc, một lần được đi du lịch nước ngoài, cho nên là bố mẹ em cũng rất là phấn khởi và cảm thấy rất là mong chờ. Bố mẹ thì khá là nhiều tuổi rồi và nhà em thì làm nông, nhà cũng rất là vất vả. Và bố mẹ em thì cũng ít khi được đi du lịch hay là đi chơi ở đâu đó, cho nên là lần này nhân cái dịp đám cưới em có thể mời được cả bố lẫn mẹ sang bên Hàn Quốc. Vợ chồng em đã chuẩn bị hồ sơ và gửi về cũng rất là nhanh. Đa số là giấy tờ thì là chồng em chuẩn bị, và cái quan trọng nhất đó là thư mời. Thư mời là chồng em sẽ phải viết tay, sau đó là nêu lên lý do mà chúng ta mời người từ Việt Nam sang, và lý do chính đáng thì visa nó mới ra. Bố mẹ em thì có visa và sẽ được ở bên Hàn Quốc 90 ngày. Nghĩ đến thôi đã thấy vui rồi cả nhà. 90 ngày, và đây là một trong những cái chuyến du lịch lớn nhất và đầu tiên của bố mẹ. Sau khi nhận được visa thì bố mẹ em rất là vui và cảm thấy rất là hứng khởi và mong chờ cái chuyến đi sang Hàn Quốc. Bình thường thì ở nhà làm nông các bạn ạ. Làm nông thì thứ nhất là được ít tiền, thứ hai là muốn đi du lịch nước ngoài cũng rất là khó khăn. Bây giờ ăn uống cái chi phí sinh hoạt hàng tháng thôi chúng ta kiếm cũng khá là vất vả rồi, chứ còn nghĩ đến cái việc đi du lịch nước ngoài thì nó khá là xa vời. Do có con gái lấy chồng ở bên Hàn như thế này cho nên là bố mẹ em cũng có thể dễ dàng sang bên Hàn chơi được một chuyến. Đấy cũng là một trong những cái lợi mà khi có con gái lấy chồng nước ngoài đấy các bạn ạ. Tuy cuộc sống ở bên này thì cũng có rất là nhiều những cái bất cập, có điểm yếu, có điểm mạnh. Tuy nhiên thì khi mà chúng ta nghĩ đến những cái việc tốt, những cái niềm vui như thế này thì cảm thấy cũng rất là đáng, đúng không ạ? Cũng nên thử một lần nếu mà ai muốn đi. Dĩ nhiên là chúng ta nên suy nghĩ kỹ trước khi hành động một cái điều gì đó, và cái quyết định lấy chồng là một trong những cái quyết định rất là quan trọng và rất là lớn trong cuộc đời của mỗi người. Vì vậy là mọi người hãy suy nghĩ rất là kỹ trước khi lựa chọn nhé. Và từ cái ngày ra visa thì em đã lên lịch mua vé máy bay và chuẩn bị đồ đạc. Thì có dặn bố mẹ là cần mang những cái gì này, rồi vé máy bay thì em đã mua, và ngày hôm nay sẽ chia sẻ thêm đến các bạn là cái giá vé máy bay và thủ tục khi vé máy bay. Thì hiện nay có rất là nhiều hãng máy bay các bạn ạ, và các bạn có thể chọn theo cái tài chính của mình. Như gia đình em thì cũng không phải quá là khá giả gì cả, cho nên là em cũng chọn phương pháp mua vé máy bay giá rẻ. Giá rẻ thì rẻ nhất là Vietjet, đúng không ạ? Vietjet thì em mua khứ hồi cho một người là khoảng 6 triệu đồng, cả hành lý vào nữa thì khoảng 6,5 triệu một người mọi người ạ. 6.500.000 đồng một người cả hành lý. Hành lý thì em mua cho một người là 30 kg. Các bạn có thể mua hành lý tối đa là 40 kg, và khi mà đến sân bay ấy, các bạn mà mang quá là nhiều hành lý các bạn cũng có thể mua thêm, và mọi người có thể mua thêm, nhưng mà cái số kg mà chúng ta mua ở sân bay nó sẽ đắt hơn. Vậy thì một người là 6,5 triệu thì em mua cho hai người là khoảng 13 triệu Việt Nam đồng vé máy bay khứ hồi. Và dĩ nhiên là trước khi sang Hàn Quốc thì chúng ta sẽ phải định ngày đi và ngày về, và cái thời gian chỉ vỏn vẹn trong 90 ngày thôi. Và trong cái thời hạn visa đấy thì chúng ta phải về nước. Vậy thì trước khi sang Hàn Quốc chúng ta nhập cảnh thì chúng ta cũng phải mua vé và xuất trình giấy tờ trước khi nhập cảnh vào Hàn Quốc, đúng không ạ? Nếu mà bạn nào mà xuất trình giấy tờ mà nó không có vé khứ hồi về này, hay là cái địa chỉ mà các bạn đến nó không chính xác, nó quá là mông lung, thì cũng có thể bị người ta hỏi, người ta kiểm tra, và cũng có thể bị cấm nhập cảnh vào Hàn Quốc. Vé máy bay thì những cái hãng đắt hơn, ví dụ như Vietnam Airlines hay là Bamboo, thì vé là gấp đôi hoặc là gấp rưỡi là
chuyện bình thường mọi người ạ. Ví dụ như em mua cho một người vé khứ hồi là 5 triệu đối với Vietjet thì mua của Bamboo là 10 triệu, của Vietnam Airlines thì có thể đắt hơn đến 12 triệu một người, chỉ là vé khứ hồi cho một người thôi. Do cái chi phí mình muốn tiết kiệm một chút, cái số tiền dư ra thì mình có thể mua thêm hành lý hay là mua thêm đồ mang sang. Và bố mẹ em thì cũng còn khá là trẻ, cũng có hơn 50 tuổi thôi, ví dụ như là cũng chịu khó một chút, hơi vất vả một tí, em biết là hơi vất vả một tí. Nhiều khi thì con gái mà có điều kiện một chút thì có thể mua cho bố mẹ Bamboo hay Vietnam Airlines thì đi nó sẽ khỏe hơn rất là nhiều. Lý do là Vietjet nó delay rất là kinh khủng mọi người ạ. Delay một cách kinh khủng mà mỗi lần delay là 2-3 tiếng là chuyện bình thường. Vì vậy là suốt ngày phải ngồi ở trong cái nơi đợi sân bay, đợi chờ, phòng chờ trước khi lên tàu bay rất là lâu. Em thì cũng hay tiếc tiền đi Vietjet. Lần mà em sang Hàn Quốc là em cũng mua vé Vietjet tại vì nó rất là rẻ. Mình còn trẻ, mình có sức khỏe cho nên là thôi cố đợi lấy khoảng 4-5 tiếng. Nếu mà chúng ta đi những cái hãng máy bay khác thì có thể sang Hàn sớm hơn khoảng 4-5 tiếng đồng hồ. Tuy nhiên thì với 4-5 tiếng đồng hồ đó mà tiết kiệm được khoảng 10 triệu Việt Nam đồng thì em thấy là cũng rất là đáng. Khi mà các bạn sang Hàn Quốc, các bạn đi làm để được 10 triệu Việt Nam đồng thì các bạn cũng phải làm cật lực trong vòng 5 đến 6 ngày. Mà các bạn đi làm nông đấy, đi làm rất là vất vả và một ngày các bạn phải làm 9 tiếng và đi lại rất là vất vả như vậy. Thì chúng ta chỉ cần ngồi ở trong tàu bay và đợi khoảng 5-6 tiếng. Có rất là nhiều người sẽ nói rằng là tại sao em lại không mua cái vé Vietnam Airlines hay là Bamboo, mua vé tốt một chút cho bố mẹ đi cho khỏe, sang bên này cho nó đỡ vất vả. Thì dĩ nhiên là nếu mà làm được như thế thì rất là tốt. Tuy nhiên thì cái kinh tế của em cũng không phải quá là khá giả. Và em nghĩ là cái việc tiết kiệm, cái việc mà chúng ta mua vé Vietjet và cố gắng đợi chờ một chút, hơi vất vả một chút trong cái lúc sang, nhưng mà sang bên này thì cũng sẽ tiết kiệm được một cái khoản tiền. Và số tiền kiếm được thì không hề dễ, đặc biệt là ở bên Hàn Quốc. Khi mà các bạn ở Việt Nam mà làm văn phòng hay là làm những cái công ty lớn, các bạn làm mà nhàn một chút thì các bạn thấy là cái số tiền chúng ta kiếm được thì nó cũng thấy khá là dễ và cảm thấy nó làm sao ok hơn. Tuy nhiên thì ở bên này chúng em phải đi làm, thứ nhất là đi làm nông này hay đi làm công ty rất là áp lực và vất vả. Dĩ nhiên là làm văn phòng không phải lúc nào cũng thoải mái đúng không ạ? Nhiều lúc cũng áp lực, stress lắm. Ngày xưa mà em ở Hà Nội ấy, đi làm văn phòng mà cũng làm đêm rồi stress nhiều mà đến nỗi cũng còn bị bệnh trĩ là chuyện bình thường. Và những cái stress hay là những cái việc mà chúng ta ngồi văn phòng lâu ấy cũng có thể dẫn đến một số những cái bệnh như là dạ dày và bệnh trĩ. Những cái bệnh đó thì kèm theo rất là nhiều đối với dân văn phòng. Sau khi mua vé thì chúng ta sẽ để ý thêm một số những cái vấn đề, đó là phải xét nghiệm corona trước khi sang Hàn và xét nghiệm bản tiếng Anh ở một số những cái bệnh viện được chấp nhận. Và sau khi xét nghiệm thì cái hiệu lực của tờ giấy đó là 48 tiếng đồng hồ. Và trước khi sang thì chúng ta cũng phải vào một cái link. Khi mà các bạn mua vé máy bay đấy thì người ta sẽ hướng dẫn cho các bạn, gửi cho bạn một cái link và các bạn sẽ dùng cái kết quả xét nghiệm ở cái tờ giấy đó và chúng ta sẽ khai báo ở trên cái link đó. Và những bạn mà sang bên Hàn thăm thân hay là du lịch, tốt nhất là cũng phải ghi lại cái địa chỉ mà mình đến này, rồi người mà có thể đón các bạn, số điện thoại của cái người mà có thể đón các bạn. Và những cái thông tin càng chính xác, càng rõ ràng thì càng tốt. Vì nếu mà trước khi nhập cảnh vào Hàn Quốc có thể là các bạn sẽ bị hỏi. Và nếu mà những cái thông tin đó chúng ta trả lời mập mờ hay nó không chính xác thì có thể bị cấm nhập cảnh vào Hàn Quốc và bị quay đầu về Việt Nam. Để mọi người nhớ là lưu ý. Như bố mẹ em thì không phải lo, tại vì vợ chồng em ở đây thì có địa chỉ nhà ở đây và là con gái con rể, cho nên là cái visa thăm thân của bố mẹ em thì rất là dễ sang và cũng không có vấn đề gì quá là nhiều. Chỉ là đồ đạc mang sang thì cũng rất là hạn chế, và em cũng nói bố mẹ là những cái đồ mà bị cấm ấy, tốt nhất là không có mang sang cái gì. Những cái mặt hàng cấm nhập cảnh vào Hàn Quốc thì rất là nhiều người có thể mang chót lọt rồi, nhưng mà cái đấy nó tùy vào từng đợt kiểm tra các bạn ạ. Có cái đợt mà các bạn đi nó hên thì các bạn sẽ chót lọt thông qua. Có rất là nhiều người nói là tôi còn mang xúc xích này, mang giò, mang chả, rồi mang đủ các loại từ Việt Nam sang, hay là thịt đông lạnh hay cái gì đó, đúng không ạ? Có rất là nhiều trường hợp như vậy. Tuy nhiên thì tùy vào từng ngày. Có cái ngày bất chợt họ kiểm tra rất là gắt này, có chó nghiệp vụ này, có người kiểm hàng này. Và khi mà các bạn bị đánh hơi, bị mang cái đồ cấm vào thì các bạn phải dỡ hết tất cả những cái hành lý các bạn mang sang cho người ta kiểm tra hết một lượt. Rất là vất vả. Dĩ nhiên là mang sang được thì mình ăn uống nó thoải mái hơn và tiết kiệm được hơn. Tuy nhiên thì gặp với những cái rắc rối như thế thì rất là mệt. Đặc biệt là mang cái hàng cấm nào mà quá là kỵ ấy thì sẽ bị phạt rất là nặng các bạn ạ. Vậy thì visa thăm thân của bố mẹ em là visa C31. C31 là visa thăm thân được 3 tháng, là có người ở bên Hàn Quốc mời sang. Mời theo diện là sang thăm người thân, mời theo diện là sang dự đám cưới, mời theo diện là sang gặp
con gặp cái. Đấy thì những cái visa như thế nó dễ ra hơn, tại vì điều kiện của nó cũng rất là dễ thực hiện và không có tốn nhiều chi phí. Đặc biệt là có người ở bên Hàn làm cho nên là chúng ta chỉ cần tốn tiền làm cái dịch vụ hồ sơ ở Hà Nội, ở Việt Nam. Như em thì em phải thuê người đi công chứng dịch thuật, chứ còn bố mẹ em ở quê ấy, đi công chứng dịch thuật thì mình tự làm cũng được. Nhưng mà cái vấn đề là mình phải ở Hà Nội bao nhiêu ngày đấy, rồi lại phải chạy đi chạy lại, mình không có quen thuộc, rồi nó hơi tốn thời gian và cũng rất là mất tiền bạc. Vì vậy là thuê dịch vụ thì ở Việt Nam em đã thuê dịch vụ cái việc công chứng dịch thuật ấy, người ta làm cho là mất khoảng 2.500.000 Việt Nam đồng. Và cái phí các bạn nộp visa là một người khoảng 36 USD, 36 đô. Và hiện nay thì có rất là nhiều người Việt Nam đang muốn đi sang Hàn Quốc để lao động kiếm tiền. Dĩ nhiên thì mỗi người có một cái quyết định và phải do một số những cái hoàn cảnh nào đó thì chúng ta mới phải đi sang nước ngoài để kiếm tiền, đúng không ạ? Và những người phải muốn kiếm tiền, nói chung là muốn làm ra kinh tế thì mới đi thôi. Còn những bạn mà bảo sang bên này để hưởng cuộc sống sung sướng hay là sang bên này thực sự đi du lịch thì những người có điều kiện thì mình không có nói. Thì những bạn bây giờ đi sang Hàn cũng có rất là nhiều cách và có nhiều cái loại visa. Thì bây giờ em sẽ chia sẻ đến các bạn visa thứ nhất, đó là visa du lịch Hàn Quốc. Để làm visa du lịch Hàn Quốc thì cũng không hề dễ dàng và có rất là nhiều người phải bỏ ra một số tiền rất là lớn để làm ra visa và sang Hàn. Vậy thì visa du lịch Hàn Quốc thì cần có những cái điều kiện gì? Đầu tiên thì để làm visa du lịch Hàn Quốc thì sang Hàn các bạn không cần phải học tiếng, các bạn vẫn sang được và chỉ cần đủ điều kiện là các bạn có thể làm visa. Và các bạn cũng có thể tự làm, tự xin visa, tại vì ở trên mạng ấy nó có một cái list các cái danh sách, nhưng mà chúng ta do không biết chuẩn bị giấy tờ, chúng ta không có rành về cái hồ sơ cho nên là thường thì thuê dịch vụ rất là nhiều. Và để thuê dịch vụ làm visa du lịch Hàn Quốc thì chi phí hiện nay dao động từ khoảng 180 cho tới 260 triệu Việt Nam đồng. Có những nơi mà họ gặp phải cái trường hợp là giống như là mình điều kiện nó rất là thiếu thốn. Những cái điều kiện để ra visa đấy thì các bạn phải trả thêm tiền, có người phải trả đến cả 300, hơn 300. Đấy là rất là bình thường mọi người ạ. Vậy thì visa du lịch Hàn Quốc có những cái lưu ý như thế nào? Đầu tiên thì chúng ta phải chứng minh thu nhập, chứng minh tài chính, chứng minh công việc. Giống như là họ cấp visa du lịch cho các bạn thì các bạn phải đủ điều kiện đi du lịch. Thứ nhất là các bạn phải có công việc ổn định. Thứ hai là các bạn phải có tài chính. Trong cái tài khoản ngân hàng các bạn phải có ít nhất từ 5.000 USD trở lên đối với một người. Và trước khi sang thì các bạn cũng phải trình rất là nhiều những cái loại giấy tờ khác và phải có hộ chiếu này, rồi sức khỏe rất là đầy đủ. Chứng minh tài chính về phần thu nhập hàng tháng ấy nó phải có bao nhiêu, hoặc là các bạn phải có cái sơ khai giống như là thu nhập trong vòng 6 tháng này, hay là hợp đồng lao động đối với một số những cái công ty hay tổ chức nào đó rất là lớn. Ý của họ là họ muốn kiểm tra các bạn có thu nhập ổn định và có thể trang trải cho cái việc du lịch của mình. Thì tất cả những cái này thì bên dịch vụ nếu mà các bạn thuê thì họ sẽ làm hết cho các bạn. Cái vấn đề là khi mà các bạn thuê dịch vụ làm ra visa rồi và các bạn bay sang Hàn rồi, tuy nhiên thì rất là nhiều người không được nhập cảnh vào Hàn Quốc. Và hôm nay em sẽ lưu ý đến các bạn là tại sao các bạn không được nhập cảnh vào Hàn Quốc. Có rất nhiều bạn rất là trẻ làm visa du lịch Hàn Quốc là khoảng 18-20 tuổi thôi. Thì khi mà sang Hàn thì người ta thấy các bạn quá là trẻ thì có rất là nhiều người bị gọi lại và bị kiểm tra rằng là bạn trẻ như thế thì thứ nhất là hoặc là nhà bạn quá là giàu, bạn có điều kiện đi du lịch, hoặc là bạn phải có một số tiền nào đó, hay là người ta nghĩ là các bạn sang bên này trốn ra làm bất hợp pháp. Hiện nay thì qua cái con đường đi du lịch và mọi người ở lại Hàn Quốc làm việc rất là nhiều. Do cái tình trạng trốn ra bất hợp pháp rất là nhiều cho nên là càng ngày họ kiểm tra càng chặt chẽ. Vậy thì trước khi sang Hàn Quốc mọi người nên hỏi cái công ty làm hồ sơ cho mình là nếu mà tôi sang đến Hàn rồi mà không thể nhập cảnh được thì cái visa, cái số tiền mà tôi bỏ ra thì phải tính như thế nào. Hay là nói với họ là làm sao để họ chắc chắn là mình có thể nhập cảnh được vào Hàn Quốc. Nhà em nghèo em biết mà, mọi người muốn sang Hàn thì không phải ai cũng có sẵn số tiền 200-300 triệu đồng để đi, đúng không ạ? Thì đa số là toàn phải thế chấp nhà cửa hay là vay mượn các thứ để làm hồ sơ đi được. Và khi mà sang bên này chúng ta cũng phải áp lực về cái vấn đề là chúng ta đã vay rất là nhiều tiền rồi thì phải đi làm để trả nợ. Vì vậy là cuộc sống nó cũng rất là stress. Vậy thì khi mà các bạn đi làm visa du lịch ấy, rất là nhiều người bị lừa, hoặc là có rất là nhiều trường hợp mà nộp tiền vào rồi mà không có ra visa, hay là mua vé rồi sang đến bên Hàn mà không thể nhập cảnh được lại phải bị quay đầu về. Vào những cái trường hợp như thế thì thật sự rất là cảm thấy ôi trời ơi, cuộc sống bây giờ mình phải làm sao đây, mình đã phải vay rất là nhiều tiền rồi, bây giờ mới có thể sang được Hàn Quốc mà bây giờ không thể nhập cảnh được, không thể kiếm được tiền trả nợ, và bây giờ nợ chồng nợ chất thì bây giờ phải làm thế nào, cuộc sống nó rất là stress và áp lực, đúng không ạ? Vậy thì trước khi sang thì mọi người nhớ là phải tìm hiểu thật là kỹ. Và em thì em không có làm hồ sơ mọi người ạ. Mọi người muốn đi thì tốt nhất là tìm công ty du lịch hoặc công ty xuất khẩu lao động thì họ đều làm hồ sơ cho các bạn.
Và hy vọng là mọi người tìm được công ty uy tín và chất lượng nhé. Và rất là nhiều người đã bị lừa rồi, cho nên là lên tìm hiểu rất là nhiều nơi. Chúng ta cứ đi hỏi rất là nhiều nơi này, sau đó tìm hiểu rất là kỹ, đến tận văn phòng để tìm hiểu và trao đổi với người ta, chứ đừng có chỉ có trao đổi qua điện thoại hay là gặp ở quán nước hay là gặp ở quán cà phê. Tốt nhất là cứ đến thẳng văn phòng xem là có công ty nào họ chuẩn chỉ, thì họ phải có văn phòng rõ ràng, họ phải có công ty đàng hoàng. Mọi người nhớ là phải kiểm tra cho nó cẩn thận, và lưu ý là trước khi sang Hàn là chúng ta mua vé là phải mua vé khứ hồi, mua vé chuẩn chỉ, chứ nhiều người mua vé ảo ấy họ cũng có thể kiểm tra được ra này. Rồi chúng ta phải có một cái địa chỉ chính xác để khi mà các bạn sang Hàn, khi mà trước khi các bạn nhập cảnh ấy, họ sẽ hỏi các bạn nếu mà các bạn mà sang du lịch tự do thì không có người nhà đón hay không có số điện thoại cũng ok, nhưng mà cái địa chỉ khách sạn ấy là cũng phải chuẩn chỉ và chính xác, và khi mà họ hỏi các bạn ấy, các bạn cũng phải trả lời được. Khi mà cái người ở sân bay tại Hàn Quốc trước khi nhập cảnh họ sẽ nghi ngờ bạn là sang bên này không phải đi du lịch mà đi sang làm một số những cái vấn đề khác. Vậy thì họ sẽ kéo các bạn vào trong phòng và hỏi rằng là các bạn sang du lịch thì ở khách sạn nào, các bạn du lịch thì định đi những cái nơi nào, thì các bạn cũng phải lên kế hoạch trước cho mình. Ví dụ như là tôi định sang du lịch Hàn Quốc, nhưng mà bây giờ sang đến Hàn này tôi không biết là đi đâu hay là không biết đi chơi chỗ nào, ăn cái gì, thì họ sẽ nghi ngờ là bạn này không phải đi du lịch, sang đây chắc là định làm cái gì mờ ám đây. Vậy là họ sẽ cấm các bạn nhập cảnh vào Hàn Quốc và cho các bạn quay đầu về Việt Nam. Vì vậy là mọi người trước khi sang thì nhớ là phải chuẩn bị rất là kỹ và thông tin phải đầy đủ, chúng ta trả lời được thì rất là ok. Và các bạn không phải lo là chúng ta không biết tiếng Hàn, tại vì ở sân bay sẽ có phiên dịch viên hết. Tiếp theo em sẽ chia sẻ đến các bạn visa thời vụ E8. Visa thời vụ hiện nay cũng có rất là nhiều người lựa chọn để đi sang Hàn Quốc. Để đi được cái visa thời vụ này ấy, thì mọi người đầu tiên là lên xã, lên cái nơi chính quyền địa phương mà mình đăng ký hộ khẩu, và hỏi xem là bây giờ tôi muốn đi lao động thời vụ Hàn Quốc thì ở xã có chương trình hay không. Và tùy nơi mới có chương trình liên kết với bên Hàn Quốc về cái visa thời vụ này, nên là mọi người phải lên xã hỏi. Ví dụ ở trên xã mà có thì các bạn đăng ký để đi. Dĩ nhiên là cái việc đăng ký ở trên xã các bạn sẽ phải đợi đến lượt, tại vì có rất là nhiều người đăng ký rồi, thì những người đăng ký trước họ sẽ được đi trước, chúng ta đăng ký sau thì chúng ta lại phải đợi. Cái ưu điểm của việc đăng ký đi lao động tại xã thì là rẻ và an toàn. Còn nếu các bạn đi qua công ty xuất khẩu lao động thì nó sẽ nhanh hơn và các bạn sẽ mất nhiều chi phí hơn. Thì đấy là do lựa chọn của từng người. Và nếu mà ở xã mà không có chương trình, lên xã hỏi là tôi muốn đi lao động Hàn Quốc thì ở đây có chương trình hay không, thì nếu có thì anh có thể hướng dẫn cho chúng tôi. Còn nếu mà họ nói là bây giờ không có chương trình bạn ạ, thế nếu mà ở trên xã không có cái chương trình đi xuất khẩu lao động thời vụ Hàn Quốc thì các bạn phải tìm công ty xuất khẩu lao động. Khi mà các bạn tìm công ty xuất khẩu lao động thì các bạn hỏi về visa E8 đi lao động thời vụ là họ có thể hướng dẫn cho các bạn làm hồ sơ và những cái điều kiện cần thiết. Và các bạn lưu ý là các bạn càng trẻ thì đi càng dễ, và mình có thời gian, mình có sức khỏe, mình kiếm được nhiều tiền hơn. Mà khi các bạn nhiều tuổi, đặc biệt là những người mà vượt quá tuổi đi lao động thời vụ ấy, thì cũng không thể làm được hồ sơ và cũng không thể đi được. Mọi người lưu ý cái điều đó. Điều kiện thì có rất là nhiều. Và visa thời vụ Hàn Quốc có hai dạng chính. Dạng thứ nhất đó là đi làm nông, dạng thứ hai là đi làm ngư nghiệp. Và cũng có rất là nhiều trường hợp có dạng visa là đi chăn nuôi gia súc. Thì có rất là nhiều những cái mảng như thế các bạn có thể chọn. Tuy nhiên thì nhiều khi ở cái xã này tôi chỉ liên kết với cái mảng về bên làm nông nghiệp thôi, thì các bạn cũng chỉ có thể đi được cái mảng đó. Có những nơi thì họ lại chỉ liên kết với mảng ngư nghiệp thôi, thì các bạn cũng chỉ đi với mảng ngư nghiệp. Và mỗi cái mảng thì họ sẽ có những cái điều kiện và những cái thời gian làm việc khác nhau. Như mọi người thấy thì đằng sau em này các cô đang dọn giống như là cảnh quan. Sẽ có người đi cắt cỏ một lượt rồi, bây giờ phải có người đi thu gom hết cỏ cho vào bao và đem vứt đi. Chứ không phải là các bạn cắt cỏ xong mà cứ để nguyên ở trên bạt cỏ như vậy. Người ta phải thu gọn rất là sạch sẽ và phải đem đi đến những cái nơi đổ rác quy định. Ở đây thì những cái dịch vụ như thế này thì một năm thì họ chỉ làm 1-2 lần thôi. Đặc biệt là bây giờ cỏ quá là cao rồi cho nên là đang cắt rất là ồn, nên là mọi người có thể thông cảm cho em một chút. Và đi lao động thời vụ Hàn Quốc thì các bạn không cần phải học tiếng quá là nhiều. Các bạn chỉ cần học cho biết thôi, và chúng ta không cần phải thi đỗ mới được đi. Visa mà học tiếng thi đỗ mới được đi đó là visa E9. Visa đấy thì nó lâu năm hơn một chút các bạn ạ. Đi làm khoảng 3 năm tới 5 năm. Còn visa thời vụ, lao động thời vụ này ấy, E8 thì các bạn chỉ đi được khoảng 5 tháng hoặc 6 tháng. Có những cái nơi nào dài thì cũng chỉ được 1 năm thôi. Và tùy theo từng cái đợt, từng cái địa phương và cái chủ họ muốn cái nhân công bao nhiêu tháng thì họ sẽ đăng ký về. Ví dụ như là tôi là chủ ở bên Hàn Quốc, tôi cần cái thời vụ bận của tôi ấy là khoảng 6 tháng thì tôi sẽ nhắn lên cái bên dịch vụ ấy yêu cầu là cấp cho tôi lao động thời vụ 6 tháng.
Có những nơi thì thời vụ của họ là 5 tháng thì họ cũng chỉ yêu cầu 5 tháng thôi. Cho nên là tùy từng nơi thì mọi người nhớ phải liên hệ đến cái chính quyền nơi mà làm hồ sơ cho các bạn, hỏi cho nó chính xác, tại vì nhiều khi nó không có giống nhau 100% đâu các bạn ạ. Và điều kiện đi lao động thời vụ thì đối với nam cân nặng là trên 55 kg và 1m6, đối với nữ là 1m55 và cân nặng là trên 45 kg. Đấy là một số những cái điều kiện về cân nặng và chiều cao. Còn một số những cái điều kiện khác về sức khỏe nữa mọi người cũng có thể tìm hiểu thêm. Và bây giờ rất là ồn rồi, em cũng phải dừng cái việc chia sẻ ngày hôm nay ở đây. Rất là vui chia sẻ đến các bạn. Mọi người nhớ like video và đăng ký kênh giúp em nhé. Và lần sau có thời gian em sẽ chia sẻ thêm đến mọi người. Chúc cả nhà có một ngày vui vẻ. Và mọi người nhớ nhấn vào nút chuông thông báo để nhận thêm rất là nhiều video mới nhé. Và bây giờ đây rất là ồn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.